Nhưng mà khi em cảm nhận được là không còn phần trăm cơ hội nào rồi đó, thì em sẽ dừng lại và một cách rất là đẹp. Những cái gì em đã truyền đạt cho Kỳ, Kỳ có cảm nhận được cái sự chân thành từ bên trong của em đối với Kỳ hay không? Và em cũng mong là Kỳ sẽ hiểu được. Có thể là một trong 5 đứa sẽ có hạnh phúc và sẽ có những cái cuộc gọi là chia ly. Greenfield Farmstay là sự kết hợp hài hòa giữa tự nhiên, những tiện nghi cần thiết và khu lưu trú độc đáo đem lại những trải nghiệm mới lạ. Đến với Greenfield Farmstay, du khách sẽ được hòa mình vào tự nhiên phong phú cùng những khung cảnh bình dị giữa không gian xanh thoáng mát, yên tĩnh. Đây là địa điểm nghỉ dưỡng lý tưởng cho gia đình và các bạn trẻ hẹn hò, tránh xa khói bụi ồn ào của thành thị. Hôm qua sao? Cô hẹn với Kỳ ok không? Ok mà. Thế là nói gì? Thì em muốn là gì cạn kiểu giống như là Kỳ hiểu được cái ý bên trong của em, là em không phải là cái con người là hay như vậy, không phải là mình dạy đời giống như một người á, mà đến với chương trình á là chỉ là không phải là đối phương của mình á, hoặc là chỉ là bạn bè thôi á, thì những cái như vậy á em sẽ không nói. Nhưng mà em nói là em muốn cho Kỳ tốt hơn. Tốt hơn có nghĩa là em dùng cái chân thật của em để em nói, nhưng mà nhiều khi cái cách nói của em đang trong cái khúc đó, anh hiểu không? Đang trong cái khúc đó nó hơi bị khó chịu hoặc là gì đó. Kỳ chưa có cảm nhận được em truyền đạt cho Kỳ cái gì. Sau đó thì em cũng có nói trên bàn ăn, nhưng mà vẫn chưa thấy là có cái sự thuyết phục. Em có một buổi hẹn riêng em nói nữa. Thì nói chung là tính Kỳ nó hơi cứng đầu. Thì đó, sau cái buổi hẹn riêng đó đó, thì em thấy là Kỳ tương tác với em nhiều hơn. Mọi người bên team kia cũng nói rằng là anh Minh sao này nọ, cởi mở vui vẻ hơn. Em hỏi là Kỳ có cái ý là muốn bộc lộ tình cảm với ai hay chưa? Kỳ nói là chưa. Thì em cũng nói luôn là em sẽ là cái người tỏ tình cực kỳ. Nói không phải là báo trước cho bạn biết là bạn phải như thế nào, nói để Kỳ suy nghĩ lại. Và những cái gì em đã truyền đạt cho Kỳ, Kỳ có cảm nhận được cái sự chân thành từ bên trong của em đối với Kỳ hay không? Và em cũng mong là Kỳ sẽ hiểu được. Hai đứa tâm sự gì vậy? Tất cả đâu ra coi khoe bộ đồ coi, đứng đây, bước ra đây coi. Ủa rồi chừng nào đi? Hả? Chưa biết nữa, đang đợi Bảo ăn xong. Ăn xong rồi bà lấy thay đồ rồi. Vậy hả? Ủa là ăn xong rồi đi đó hả? Là tụi em phải theo có mấy bộ không có nhiều. Có mấy bộ đấy hả? Là tụi em phải đợi em về. Trời là trời. 6 bộ hả? Thôi giờ vô đi đây, uống miếng cái nước á. Xin cái ly. Nói nghe nè, thời gian của mọi người ekip Phú rất quan trọng, nên thành thử mình chụp lẹ lẹ nha. Đừng có chụp tới chiều, không phải là hình đám cưới. Cưng ghê. Cũng mong rồi vậy. Bạn như đích đó, thật sự dễ thương. Cưng quá trời. Nhỏ xíu mà mới 8 tuổi. Dễ tổn thương lắm. Dễ tổn thương mong manh với vợ. Dễ tổn thương mà ngày mai cũng giờ rất là dễ vui vẻ. Sáng nắng chiều mưa. Mày nhân nít vậy á? Nhân nít đó. Kiểu như là được cưng cái là bắt đầu vui vẻ lại liền. Còn mà có cái gì thay đổi cái là giận hờn, cái buồn khóc, ủ rũ. Nhân nít chứ. Quen sướng thì mà cũng rất là mệt mỏi. Nhưng mà anh nghĩ là anh giàu phải quen những người lớn tuổi hơn, để kiểu như là không phải là nói về xu hướng cái gì hết, mà kiểu lớn hơn kiểu như là không giống như là không để ống hờn dỗi á, để cho ống hờn dỗi dành ống dễ hơn. Người ta tâm lý hơn, người ta chững chạc hơn, để mọi cái gì mà có một cái chút gì đó là họ cảm nhận được rồi, và họ sẽ làm cách nào đó là giải tỏa cái đó. Giống như không phải là kiểu như là người ta cái từ tâm lý đúng, giống như tâm lý hơn để cho biết rằng là ông này ông đang vui, ông đang buồn hay gì đó.
Thế có khi nào á mà mọi người nghĩ mình là cặp đôi bí ẩn không anh? Nghĩ là không á. Tao nghĩ tới thời điểm này là không ai quan trọng là cặp đôi bí ẩn hay không bí ẩn gì đâu. Dâu đã rủ Bảo cùng ra đèo nước ngọt ở gần đây để thực hiện một bộ ảnh đôi thật lãng mạn. Trước đó chưa cái lúc đó thì Hả? em nghĩ lần trước cái lúc đó thì em với anh kiểu như là chụp cái em nghĩ tất cả là duyên định mệnh đó. Bây giờ anh suy nghĩ rồi. Nghĩ gì? Anh hiểu. Anh nghĩ là anh đang dần hiểu được em rồi. Em cũng nghĩ vậy. Anh hiểu được là em phải làm như thế nào để em được hạnh phúc rồi. Có lần tuần trà mà có sao không? Vậy? Có sao không? Có gì đâu có sao. Hello em. Chào buổi sáng. Anh thấy cảnh ở đây như thế nào? Đẹp, khá là mát. Ở đây mà có một vụ tỏ tình lãng mạn chắc là tuyệt vời luôn á. Ai mà được tỏ tình ở đây chắc là hạnh phúc lắm ha. Hạnh phúc lắm. Nhìn lãng mạn ha. Em thấy không? Ở kia em thấy có 3 con ngựa. Đố em nha, nó là ngựa cái ngựa đực. Em nghĩ là một con đực đang nuôi 2 đứa con đó. Đúng rồi, nó đang thiếu mẹ nó. Sao em cười? Ủa? Thực sự là em rất bất ngờ vì hôm nay tự nhiên cái bữa cuối cùng mình đi hẹn với anh. Em không thấy vui hả? Vui chứ. Thực sự là khá là bất ngờ, không biết tại sao mà đến cuối chương trình lại có cơ hội tiếp xúc, gặp anh nhiều hơn. Mình đi qua đó đi. Em có sợ ngựa không? Không, em không sợ cái gì hết. Em biết cưỡi ngựa không? Không. Hồi xưa anh có cưỡi ngựa một lần ở trên Đà Lạt. Cái cảm giác cũng dễ, cũng thú vị lắm. Là mình khi mà nhìn nó như vậy thôi, nhưng mà khi mình chinh phục được nó thì mình thuần chủng nó rất là dễ. Mình nhìn tưởng nó hoang dã vậy thôi, nhưng mà khi mình cưỡi lên nó và nó hiểu được mình á, và cả hai mình và nó cảm đồng thuận với nhau thì nó rất là dễ nghe lời mình. Nghe lời, nhưng mà nó cũng giữ được nó vẫn còn cái gì đó hoang dại của nó chứ. Đúng rồi. Nhưng mà quan trọng là khi mà mình cảm được nó, mình và nó cảm được nhau thì nó sẽ rất là dễ đi theo hướng mà mình muốn. Như vậy là phải đồng điệu từ cả hai ha. Đúng rồi. Gì à? Thì anh buồn. Buồn hả? Nghĩ sao anh buồn trời? Thì anh kiểu như anh thấy em kiểu như là không có ấy, cái cảm xúc em kiểu như cứ bình đó thì anh tưởng Không hề luôn. Anh không hề buồn luôn, anh vui từ qua giờ. Và anh nằm suy nghĩ nó ok trời, nó hiểu rồi. Cuối cùng động não thông mà nó thông. ai thông não anh? Được thông não rồi. Ai thông não anh? Hả? Không, tự mình phải thông não mình chứ ai đâu thông não mình. Và anh hiểu cách như thế nào để làm em hạnh phúc luôn. Cái đó là không phải là do anh nhớ cái mà câu mà anh nói nha. Nhưng mà anh nhớ là anh đang suy nghĩ. Anh nghĩ mình phải làm như thế nào, mình phải làm sao để em được như là em muốn. Em nghĩ là phải vui vẻ, phải sao ta, phải bớt suy nghĩ lại, phải bớt suy diễn, bớt suy diễn lại. Anh nghĩ là anh phải như vậy thì đó. Nói chung anh có nghĩ là ngày hôm nay em sẽ cho anh một bất ngờ. Anh chưa có nghĩ ra. Chứ bình thường đó là anh nghĩ là em có nhiều cái em làm cho anh bất ngờ không? Cũng có Có gì không? Ừ. Thì
muốn bất ngờ nữa không? Nó tại vì em thôi. Ngày hôm nay thì như trước đó mình đã từng có chia sẻ với lại chương trình về một món quà mình đặc biệt mình dành tặng cho Dầu. Đó là một sự bất ngờ và cũng giống như là một cái lời nhắc nhở đối với anh Dầu, giúp anh Dầu có thể vượt qua được những cái mặc cảm cũng như là về cái người yêu cũ của quá khứ của anh Dầu. Em thì em cảm thấy là mình bản thân của mình là kiểu như là một người khá là nhiều cái thú vị đó, nhưng mà có nghĩa là em kiểu như là em đang muốn để anh tìm hiểu hơn. Và em cảm thấy là có nhiều cái là em nghĩ là đã đến lúc mà mình nên chủ động coi trọng cái việc tình yêu á. Với một người giống như là anh á, tuy là anh nói là không sao, kiểu như là như quá khứ như vậy, nhưng mà em nghĩ là anh vẫn còn rất là đau và cũng như là còn rất là sâu sắc về cái chuyện mà những mối tình trước của anh. Nhưng mà thay vào đó thì em nghĩ là mình nên cho anh đối diện với sự thật để mà mới có thể chấp nhận được một con người mới nha. Đúng rồi, anh hiểu mà. Nếu mà em nghĩ là trong thời gian cuối này mà anh không chấp nhận thì cái việc mà mình có thể tìm hiểu sau chương trình cũng được. Tại vì lúc đó em nghĩ là cái thời gian dài thì anh sẽ hiểu được. Với em thì cái khoảng thời gian mà ngắn ngủi này nó kiểu như nếu mà vội đưa cái quyết định nó hơi quá là hơi vội. Với em thì 1 tháng, 2 tháng, thậm chí cả năm tìm hiểu nhau á, nó vẫn chưa là gì, chưa thể hiểu nhau được. Cái này anh nói là mọi thứ này nó chỉ là mới bắt đầu thôi. Nó chỉ là mới bắt đầu cho cái bước đi đầu tiên để hai đứa có thể lại gần hơn. Nghĩa là cái thời gian này cũng là thời gian để mà thử thách xem là khi mà bắt đầu một mối quan hệ chính thức thì cả hai sẽ tin tưởng lẫn nhau. Tuyệt đối. Thật ra anh cũng hiểu được vấn đề là trước cái thời điểm đó thì anh nói là anh sẽ tin em, sẽ tin em, nhưng thật sự là trong cái thâm tâm anh thời điểm vừa rồi thì anh tự cảm thấy là mình thiếu cái sự tin tưởng. Anh hiểu ra vấn đề rồi, nên anh mới nói với em là anh đang hiểu ra vấn đề, em hiểu không? Bởi anh mới nói là anh đang hiểu em. Dào đã chuẩn bị sẵn tâm lý trước, nhưng mà Dào tin ở Bảo và có thể Bảo từ chối thì Dào vẫn có thể là tôn trọng Bảo. Nhưng mà có nghĩa là khi tham gia cái chương trình này thì nó chưa hẳn là một cái kết thúc, thì mình có thể sau chương trình mình có thể gặp nhau được, có thể trao đổi và tìm hiểu thêm vẫn được. Ngày mai tụi anh biết phải nên làm gì cho đúng và chính xác nhất. Từ con tim ngày mai tụi anh sẽ mách Bảo của mình là nên sẽ làm gì. Anh không biết là các bạn sẽ vui hay buồn, bạn nào vui bạn nào buồn, nhưng mà anh nghĩ rằng là cái sự chọn lựa của các bạn với tụi anh, hay là cái sự chọn lựa của tụi anh với các bạn á, đều là cơ hội cho cả hai chứ không phải là từ một phía. Nên tụi em lúc mà tụi em dùng cái từ là cho tụi em một sự cơ hội thì không có cái đó thì đúng, nên là cho tụi anh cơ hội nhiều hơn để có cơ hội được tìm hiểu các bạn. Ở ngoài á, cuộc sống của mình nó quá nhiều người đi, mình chưa tìm được cho mình, còn chưa tìm được cho mình những cái người nào là phù hợp. Huống chi là chỉ trong 3-4 sự lựa chọn mà chỉ trong 7 ngày ngắn ngủi. Lúc đầu thì em hơi ngại, em nói là có khi nào mình sẽ ra về mà mình có thể tỏ tình với người đó mà mình bị từ chối, lúc đó mình sẽ biết mình bị quê. Xong rồi suy nghĩ ủa thì trong đây coi như là một thử thách cho mình đi, có thể từ cái chương trình này xong sau đó thì ra ngoài thì đúng em rồi, sẽ mạnh mẽ hơn. Em gặp người nào em ví dụ em thích thì em sẽ tấn công nhiều hơn, giống như chương trình như thế này. Còn là, lúc trước thì do em có thể là quá nhút nhát, quá e dè với tất cả mọi thứ, nên có thể là em chưa tìm được cái tình yêu, và đây là thử thách cho em và em đã vượt qua thử thách đó. Thì sau này và tương lai em mong là em ra ngoài đời em sẽ tự tin, và giống như là tự tin và rất là dũng cảm để nói với tất cả những người em thích như trong chương trình này. Và một điều rất là vui, và khi bước vào thì được 8 người bạn còn lại nữa, rồi thêm bạn nữa. Anh Minh là một người rất là tâm lý, nên Học muốn gặp anh Minh để
cho những cái lời khuyên và những cái động lực, vì anh Minh là một người rất là hiểu được tất cả mọi người là mọi người đang cần gì và làm gì. Với lại ảnh sống chung, ảnh đang ở chung với lại 2 người còn lại, thì em muốn điều tra xem cảm xúc của 2 người còn lại và cái người mình thích sẽ như thế nào. Đúng là một cái niềm vui của em. Thật sự nói em là một người rất là ham vui. Có thể nhiều khi ở ngoài em hồi xưa là em có thể bỏ, hình như là giữa người yêu với bạn bè xong bạn bè luôn á. Cái tính em rất là ham vui, ví dụ 2 đứa đang ở chung với nhau đi chơi, ví dụ bạn em chú đi chơi là em bỏ em đi luôn á. Nhưng mà điều đó chỉ xảy ra những cái lứa tuổi là kiểu như hơi nhỏ và chưa trưởng thành thôi. Nhưng mà bây giờ thì cái gì đó mình sẽ dành riêng cho những khoảng không gian người yêu mình riêng và bạn bè riêng, với lại công việc của em nữa. Giờ đây thì em cảm thấy như em cũng là trưởng thành và lớn hơn một chút xíu nữa. Anh thấy em là con người rất là dũng cảm luôn á. Dũng cảm trong cái cách mà nói chuyện, trong tất cả lời nói và kể cả tình cảm nữa. Giống như cái sự chủ động của em là mọi người đều cảm nhận được luôn. Và cho dù biết rằng là người ta có đối tượng rồi nhưng em vẫn không ngần ngại. Thì anh không hiểu ra tại sao em làm như vậy. Thì cũng như là em chia sẻ đó, khi mà mình biết chắc chắn người ta không thích mình thì mình chỉ nói những cái gì mà mình ở trong lòng mình muốn nói, muốn chia sẻ cho người ta biết. Nhưng mà mình sẽ không theo đuổi nữa nếu mà mình đã biết chắc chắn rồi. Còn mà người ta vẫn nháy đèn xanh, người ta vẫn cho mình cơ hội một tí, dù là 1% thì em vẫn theo đuổi người ta tới cùng. Nhưng mà khi em cảm nhận được là không còn phần trăm cơ hội nào rồi đó, thì em sẽ dừng lại và một cách rất là đẹp, cho người ta hiểu được là em làm tất cả mọi thứ là vì người ta. Nhưng khi người ta không chọn em nữa rồi á thì coi như là em cho người ta không gian riêng. Đó, như vậy thôi. Em tôn trọng quyết định của họ đúng không? Chắc chắn là phải tôn trọng họ rồi. Bởi vì tôn trọng họ cũng giống như là tôn trọng mình vậy đó. Em nói thẳng với họ, trong cái thẳng đó nó không có cái giỡn, sẽ đỡ quê. Vì nhiều lần như thế rồi thì mình vừa giỡn vừa nói, mình gửi gắm vào cái tình cảm trong đó, cho nên đỡ quê thôi chứ. Em vừa nói vừa cười cho nó đỡ quê nha. Tại vì thực sự thì hồi nãy em nghĩ là chúng ta cũng không có còn cơ hội để hẹn hò với nhau bữa nào đâu, vì hôm nay là đêm cuối rồi. Em muốn nói với anh là em thích anh. Rồi khỏi trả lời đi, khỏi trả lời, đừng trả lời hết trơn. Để còn niềm vui đúng không? Kỳ lắm luôn chị. Em cũng biết cái câu trả lời của anh như thế nào rồi, nhưng mà em cũng nói hết trong lòng em ra là em thích anh, như vậy thôi. Mọi người có xem chương trình, mọi người nói gì thế nào thì em thích thì em vẫn thích, cho dù em biết anh có người crush rồi em vẫn thích. Thực sự thì dù anh đã quyết định như thế nào, em cũng chúc mừng anh vì đã dám nói ra, dám thử thách bản thân mình. Ví dụ như là nếu mà hôm nay anh có chọn ai đi nữa thì em cũng rất là vui. Vì thực sự là em cảm giác anh giống như là một người rất là tâm đầu ý hợp. Nhưng mà thực sự thì em rất là thích cái cảm giác mà có cái người gọi là người anh cũng được nữa, hoặc là người gọi là một người lớn tuổi hơn mình một tí, cao to để bảo vệ mình. Thực sự em rất là thích cái cảm giác đó, bởi vì em không có anh. Thế nên là mỗi lần mà anh bảo vệ em á, có những thứ mà nó nhỏ xíu ví dụ như là hôm đó cái người đó nói em cái anh sợ em buồn. Sẽ là em rất là cảm ơn anh. Yên tâm đi, bởi vì sau cái anh hứa luôn, sau những ngày hôm nay mình không có gặp nhau đi nữa thì cái tình cảm của mọi người trong ngôi nhà chung
chúng ta nó vẫn sẽ luôn luôn giữ như vậy, và nó sẽ không có bao giờ bị nhạt đi. Nên em kiềm chế cảm xúc không được. Thôi gặp nhau ít thôi, một chút xíu nữa có cái gì thì nói ở cái lúc đó, chứ em nói ra chút xíu nữa cái lộ hết tâm tư của em. Thật sự thì trong tình yêu em rất là sợ tranh giành, sẽ có người thắng người thua. Nếu em thắng thì em mừng, còn em thua thì em buồn. Nên em rất là muốn tình yêu từ hai phía. Nên là dù thế nào á thì em cũng muốn anh hạnh phúc. Em cũng muốn em hạnh phúc nữa, muốn tất cả mọi người ở trong ngôi nhà này đều hạnh phúc. Thế nên là trong cái phút giây đó anh cảm thấy yêu cái người kia hơn, thích người kia hơn, mà anh đưa ra quyết định sai lầm của mình á, thì nó rất là tổn thương cho người còn lại. Cho nên là em muốn anh suy nghĩ thật kỹ trước khi đưa ra cái quyết định của anh. Thực sự là những ngày đầu em không quý anh chút nào hết trơn. Nhưng mà càng về sau em càng quý anh. Thôi đi vô ha, em muốn nói nè. Quý nghĩ là Quý đã có quyết định riêng, và những giọt nước mắt của Tuấn rơi vừa nãy là Quý cảm nhận được, và Quý nghĩ là quyết định của Quý đã đúng. Những thứ mà Tuấn nói cho Quý đều là những thứ chất chứa trong lòng sau những ngày mà anh em có hiểu lầm, và những cái tình cảm Tuấn đặt ở trong đó, thì nếu Quý hiểu thì Quý sẽ hiểu. Em bị hồi hộp á, em hồi hộp rất là nhiều. Em là một trong 5 bạn còn lại, là em nghĩ là em sẽ là người hồi hộp nhất. Thì anh cũng lo là tới lúc đó cái cảm xúc của mình nó đang lẫn lộn á. Thiệt thật sự lúc đó em sợ nhiều khi em ngung quá rồi, em không biết nói gì. Đúng rồi, anh chỉ sợ cái cảm xúc mình nó giống như là bữa em thấy anh Toàn vậy đó. Cảm xúc của anh nó dâng trào quá, anh bị nghẹn luôn, anh nói không thành lời luôn. Anh chỉ sợ vậy thôi. Bình thường thì tụi mình nói chuyện sao cũng được hết á. Đúng rồi, anh sợ là không phải là anh sợ là mình khớp, mình đơ hay là cái gì. Anh sợ là cái điều anh muốn nói với đối phương á, nó không thể hiện hết được những gì mình muốn đó. Anh sợ cái điều đó thôi. Thì mình giờ chúng tụi mình có nói ít, nhưng mà mong là người ta sẽ hiểu nhiều. Nếu mà người đó thật sự là một nửa của mình thì người ta sẽ hiểu. Còn cho dù giờ người ta không thích mình rồi thì mình nói, bây giờ có nói cỡ nào người ta đã không muốn hiểu rồi là coi như là người ta bỏ vào một bên. Người yêu mình và người mình yêu, hồi đó anh còn nhỏ, anh sẽ chọn cái người yêu mình để có cảm giác an toàn, tại họ yêu mình mà, là mình an toàn rồi. Nhưng bây giờ anh lớn hơn, anh trưởng thành hơn một chút, anh sẽ chọn theo con tim của anh. Cho dù có như thế nào đi chăng nữa, anh vẫn chấp nhận, tại vì mình yêu hơn người đó. Tính cách này của anh giống em. Em thường là những người hay thương em nhiều á, em lại không cần. Nói là em không cần, mà cái người mà thể hiện ra quá nhiều cái sự yêu thương mình á, cái đâm ra mình bị ỷ lại. Mình nghĩ là họ thương mình thế nào thì họ vẫn thương mình. Đúng rồi. Nên em hay là mình làm mẩy với lại người đó lắm. Nhưng mà xong rồi sau này thì em lại gặp người em thương thì em phải lì lại người đó. Thì cảm giác lại khác. Em hiểu cái cảm giác đó không? Em hiểu cái cảm giác khi mà cảm giác nó bị giống như là mình phải theo tình chạy tình theo á. Thì lúc đó là em hiểu được cái cảm giác là mình đang lụy một người. Sau cái cuộc gặp riêng vừa rồi á, Minh cũng phần nào được hiểu thêm Học, và cảm thấy là Học là một người sống hết mình và cũng yêu hết mình. Cho dù kết quả có như thế nào thì Học vẫn chấp nhận những cái gì nó xảy ra, nhưng mà mình đã nói hết rồi. Minh cảm thấy Học rất là sâu sắc. Anh thấy em vậy thôi, chứ thật sự ở ngoài em bị nắng mưa thất thường lắm. Ngày này em vui là em vui, và ngày này là em buồn là em quạo.
em có thể quạo bất cứ mọi thứ, người ta làm gì em cũng quạo hết, rồi xong rồi gây ra sự tranh cãi. Và em là cái thấy vậy thôi, đối với mọi người như vậy, nhưng mà cái tôi em rất là lớn. Ví dụ em có lỗi em sẽ không xin lỗi trước, em sẽ đợi người khác xin lỗi em trước. Em là như vậy đó. Nhưng mà đến lúc em gặp một người nào đó đúng đối tượng của em rồi thì em sẽ là người hạ mình xuống trước. Ở em giống như là xu hướng dưới đi, em cần được là người đó quan tâm chiều chuộng, nhưng mà anh suy nghĩ á, khi mà người ta đã yêu em rồi thì người ta có thể chấp nhận tất cả ở em, vì đó là em chứ không phải là một người khác đó. Ngồi lên mấy này đảng nè. Đó Tét quá. giống như là sầu riêng vậy á. Sầu riêng tươi. Không, mà hồi xưa đi bơi á, tắm chảy máu gì mấy cái này nè. Sầu riêng tươi. Hơi bóng nha, hơi bóng khúc này nha. Ủa mình bóng mà, quên hả? Đang không đâu. Bắt chết con cá. Lên. Hôm nay trời nắng cũng không gắt. Chắc là thiên thời địa lợi để đơm hoa kết trái một cái mối tình. Chưa chỉ ngón tay, mình chỉ ngón tay. Chỉ. Đó, té. Ôm chặt vô, ôm chặt em vô. Té bây giờ nè, té bắt đền á. Vậy là hành trình Love House phiên bản Boys Love đã sắp đi đến đích. Các chàng trai dường như cũng đã có quyết định của riêng mình. Liệu ai sẽ nắm tay ai ra về? Những đóa hoa sẽ được giữ vững trên tay hay sẽ là một lời xin lỗi trong tiếc nuối? Dầu bảo hướng về nhau, Khôi hướng về Quý, Học hướng về Quý, Minh hướng về Kỳ. Em là người đi trước, em sẽ khóc lối làm mất nhau rồi. Như loài chim tung cánh, em bay về nơi xa.